Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 17 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Cán cân tiềm lực quân sự trên chính trường thế giới liên tục chao đảo vì những nỗ lực tăng đô không ngừng từ các cường quốc trong phát triển khí tài, triển khai tập trận. Trong động thái mới nhất, Mỹ tuyên bố sẽ cử đại phi đoàn chiến cơ vua bầu trời đến trấn giữ Tây Thái Bình Dương nhằm kiềm chân Trung Quốc. Không chỉ thị uy với Trung Quốc bằng vũ lực, Mỹ còn không ngừng gây khó dễ cho Bắc Kinh bằng các lệnh cấm. Theo đó, sở trừng phạt của Mỹ sẽ thêm nhiều quan chức Trung Quốc vì vấn đề Hồng Kông. Không những vậy, Mỹ còn liên thủ với các nước trên chính trường quốc tế để đối phó Bắc Kinh, khi Mỹ và Đức nhất trí cùng đối phó với Trung Quốc và Nga. Nhà ngoại giao Mỹ thì ngó lơ Trung Quốc trong chuyến công du châu Á lần 2. Trong lúc này, Trung Quốc vẫn đang miệt mài cử chiến đấu cơ theo dõi tình hình ở Đài Loan. Về câu chuyện chiếc chuyên cơ quân sự thứ hai của Hoa Kỳ hạ cánh tại Đài Loan khiến Trung Quốc nổi đoá, chuyên gia quân sự Trung Quốc cảnh cáo sẽ bắn hạ máy bay xâm phạm không phần. Những thông tin đáng chú ý khác, tàu chiến Hải quân Nga tập trận phóng ngư lôi tấn công tàu ngầm địch. Mỹ không có ý định điều quân viện trợ Haiti. Tổng thống Mỹ nói sẵn sàng gửi vaccine đến Cuba. 48 quốc gia kêu gọi WHO ngừng chính trị hóa cuộc điều tra nguồn gốc virus. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 17 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, vào hôm qua ngày 16 tháng 7, CNN dẫn nguồn tin cho biết Không quân Hoa Kỳ sẽ gửi hơn 20 máy bay chiến đấu tàng hình F-22 Raptor, loại khí tài được mệnh danh là vua bầu trời, đến một cuộc tập trận ở Tây Thái Bình Dương ngay trong tháng này. Các chuyên gia đánh giá đây là một sự triển khai lớn bất thường của các máy bay phản lực mạnh mẽ từ Mỹ và có thể nhằm gửi một thông điệp cứng rắn tới các đối thủ chẳng hạn như Trung Quốc. Theo CNN, lực lượng không quân Thái Bình Dương tại Hawaii trong tuần này cho biết khoảng 25 chiếc F-22 Raptor từ lực lượng vệ binh quốc gia không quân Hawaii và từ căn cứ chung Elmendorf Richardson, Alaska sẽ triển khai trong tháng này tới các đảo Guam và Tinian cho chiến dịch Pacific Iron 2021. Nói về F-22, đây là máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 tiên tiến nhất thế giới, tích hợp công nghệ tàng hình và kết nối hệ thống cảm biến trên máy bay với hệ thống thông tin ngoài máy bay để phi công của họ có cái nhìn chi tiết về không gian chiến đấu. Ngoài ra, với khả năng né tránh sự phát hiện của radar, F-22 được kỳ vọng sẽ là một trong những vũ khí đầu tiên được sử dụng để tiêu diệt hệ thống phòng không của đối phương. Theo Carl Sturster, một nhà phân tích quốc phòng tại Hawaii và là cựu giám đốc của hoạt động tại Trung tâm Tình báo Liên hợp của Bộ Tư lệnh Thái Bình Dương Hoa Kỳ, tiết lộ rằng đối với các nhiệm vụ thường lệ chỉ cần từ 6 đến 12 máy bay là đủ, nhưng lực lượng không quân Thái Bình Dương của Mỹ đang muốn chứng minh rằng họ có thể triển khai nhiều máy bay thế hệ thứ 5 vào khu vực với thời gian ngắn hơn so với Trung Quốc. Hiện tại, Không quân Trung Quốc có khoảng 20 đến 24 máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 đang hoạt động, còn Không quân Mỹ có khoảng 180 chiếc F-22 trong đội bay của mình với 50% số lượng trong trạng thái sẵn sàng tham chiến. Tuy vậy, ông Strutter lưu ý rằng khả năng của Bắc Kinh đang được cải thiện với tốc độ nhanh chóng. Đối với chiến dịch Pacific Iron năm nay, 10 máy bay chiến đấu F-15 Strike Eagle từ căn cứ không quân Mountain Home ở Idaho và 2 máy bay vận tải C-130J Hercules từ căn cứ không quân Yokota ở Nhật Bản cũng sẽ tham gia cùng F-22 để bổ sung vào phi đội không quân Hoa Kỳ. Trong cuộc tập trận sắp tới, Không quân Mỹ dự kiến sẽ triển khai chương trình tác chiến Aerial Combat Employment, chia nhỏ các phi đội máy bay chiến đấu và phân tán đến nhiều mục tiêu để tăng khả năng sống sót của chúng trước các cuộc tấn công bằng tên lửa của đối phương. Song song với đó, phi đội sẽ tập trận từ các sân bay nhỏ hơn, kém phát triển hơn như sân bay quốc tế Tinian trên đảo Bắc Marianas, sân bay quốc tế Wampat trên đảo Guam hoặc Tây Bắc, một dải đất xa xôi tách biệt với các đường băng chính của căn cứ không quân Anderson. Tất cả điều này sẽ làm tăng số lượng mục tiêu mà tên lửa của đối phương cần tiêu diệt và tạo cơ hội tốt hơn cho không quân Mỹ để có thể đánh trả. Trước đó, báo cáo từ tổ chức RAND Corporation do Mỹ tài trợ cho thấy Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA sở hữu số lượng và chất lượng ngày càng tăng các tên lửa hành trình và đạn đạo chính xác tầm xa, có thể đe dọa các mục tiêu quan trọng trên các căn cứ không quân. Do vậy, nhà phân tích Strutter nhận định rằng việc chứng minh khả năng chiến đấu thần tốc của không quân Hoa Kỳ sẽ gửi một tín hiệu răn đe mạnh mẽ tới Trung Quốc và trấn an các đồng minh lẫn đối tác Hoa Kỳ. Không những vậy, một cuộc tập trận thành công sẽ có giá trị răn đe đối với Trung Quốc. Không chỉ gửi thông điệp cứng rắn với Trung Quốc về mặt quân sự mà trên võ đài chính trị, Mỹ liên tục ra những đòn nặng tay.
sau khi Thượng viện Mỹ chính thức thông qua lệnh cấm các sản phẩm từ Tân Cương, Trung Quốc vì cáo buộc vi phạm nhân quyền, thì vào hôm qua ngày 16 tháng 7, Hoa Kỳ lại đang chuẩn bị áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với một số quan chức Trung Quốc vì vấn đề ở Hồng Kông. Không những vậy, một cảnh báo cũng được gửi đến các doanh nghiệp quốc tế đang hoạt động ở đặc khu rằng tình trạng đang xấu đi. Nguồn tin từ Reuters cho biết, các biện pháp trừng phạt tài chính sẽ nhắm vào 7 quan chức từ văn phòng liên lạc của Trung Quốc ở Hồng Kông. Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng sẽ ban hành một văn bản khuyến nghị kinh doanh, nêu rõ những lo ngại của chính phủ Hoa Kỳ về tác động đối với các công ty quốc tế khi mà Trung Quốc áp dụng luật an ninh quốc gia tại Hồng Kông. Những người chỉ trích ở Mỹ đã cáo buộc rằng Bắc Kinh đã thực hiện luật đó vào năm ngoái để tạo điều kiện cho một cuộc đàn áp đối với các nhà hoạt động ủng hộ dân chủ và báo chí tự do. Theo Reuters, các động thái này chắc chắn khiến Bắc Kinh tức giận vì nó đánh dấu nỗ lực mới nhất của chính quyền ông Biden nhằm buộc chính phủ Trung Quốc phải chịu trách nhiệm về điều mà Washington gọi là sự xói mòn pháp quyền ở đặc khu hành chính. Chúng tôi biết rằng một cộng đồng kinh doanh lành mạnh dựa vào pháp quyền mà luật an ninh quốc gia áp dụng cho Hồng Kông tiếp tục làm suy yếu. Những nỗi lo này cũng đã được Tổng thống Joe Biden đề cập trong cuộc họp báo với Thủ tướng Đức Angela Merkel. Ông Biden nói rằng, tình hình ở Hồng Kông đang xấu đi và chính phủ Trung Quốc không giữ cam kết mà họ đã đưa ra về cách họ sẽ đối phó với Hồng Kông. Và vì vậy, những hành động mới sẽ là một lời khuyên về những gì có thể xảy ra ở Hồng Kông. Bộ Tài chính Hoa Kỳ đã từ chối bình luận sau khi các phương tiện truyền thông đưa tin về các biện pháp trừng phạt mới có thể xảy ra. Trong lúc đó, phía Trung Quốc vẫn đang bận giở tay trong các chuyến thăm hỏi kèm thông điệp răn đe thường lệ đến hòn đảo Đài Loan. Tờ Taiwan News dẫn lời báo cáo từ cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cho biết, một máy bay quân sự của Trung Quốc đã bay vào vùng nhận dạng phòng không IDIZ của Đài Loan vào chiều thứ Năm ngày 15 tháng 7 theo giờ địa phương, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 9 trong tháng này. Về lịch trình cụ thể được ghi nhận, một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLAAF đã tiến vào góc Tây Nam của IDIZ của Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của PLAAF. Vụ xâm nhập hôm qua đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp Bắc Kinh điều máy bay vào vùng IDIZ của hòn đảo. Tất cả máy bay trong tháng này đều là máy bay phản lực cánh quạt chậm, bao gồm các biến thể tác chiến điện tử, tác chiến chống tàu ngầm và trinh sát. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên cho máy bay vào IDIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong IDIZ của Đài Loan 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Năm ngoái, chúng đã được quan sát 19 lần vào tháng 12, 22 lần vào tháng 11 và 22 lần vào tháng 10. Mặc dù vẫn giữ những chuyến thăm đầy tính hăm dọa như vậy đối với Đài Loan, nhưng dường như hòn đảo vẫn không ngừng trực tiếp và gián tiếp mang đến những tín hiệu khiến Trung Quốc phải nổi giận. Cụ thể, trong bản tin trưa hôm qua, FBNC đã đưa tin về việc Trung Quốc đanh thép cảnh báo Đài Loan không rước sói vào nhà, còn Mỹ chớ đùa với lửa sau khi một máy bay quân sự thứ hai của Mỹ đáp xuống hòn đảo. Thì sau đó, một chuyên gia quân sự hàng không Trung Quốc cũng dõng dạc tuyên bố có thể trục xuất, bắn cảnh cáo hoặc thậm chí bắn hạ máy bay quân sự nước ngoài xâm phạm không phận Trung Quốc. Tuyên bố này được ông Fu Guangshao, một chuyên gia hàng không quân sự Trung Quốc, nói với thời báo Hoàn Cầu. Vị chuyên gia này đã nhấn mạnh Đài Loan là lãnh thổ Trung Quốc và không phận của hòn đảo là không phận của Trung Quốc. Do đó, Bắc Kinh sẽ thực hiện các biện pháp tương ứng để đáp trả mọi động thái không mời mà tới. Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Quốc vụ viện Trung Quốc cũng đưa ra cảnh báo nghiêm khắc đối với các nhà chức trách hòn đảo, tố cáo Đài Loan thông đồng với các thế lực bên ngoài và tìm kiếm chủ nghĩa ly khai và từ chối sự thống nhất của chính quyền Bắc Kinh. Điều này sẽ dẫn những cư dân trên đảo đến thảm họa và chắc chắn sẽ thất bại. Trước đó, vào hôm thứ Năm ngày 15 tháng 7 theo giờ địa phương, các báo cáo truyền thông cho biết một chiếc C-146A Gulf của Mỹ đã hạ cánh xuống sân bay Tùng Sơn, Đài Bắc và cất cánh bay về chỉ 34 phút sau đó. Đây không phải là lần đầu tiên máy bay của lực lượng không quân Mỹ hạ cánh xuống Đài Loan vào năm 2021. Vào ngày 6 tháng 6, 3 thượng nghị sĩ Mỹ đã đến đảo Đài Loan bằng cách đi máy bay vận tải quân sự C-17 Cloudmaster 3 của không quân Mỹ, thay vì một chiếc máy bay dân sự thường thực hiện các nhiệm vụ như vậy.
Tờ Hoàn Cầu Thời báo đã dẫn lời các nhà phân tích cho rằng Mỹ tiếp tục sử dụng các chiến thuật cắt lát xúc xích như vậy để thực hiện thêm các hành động khiêu khích và cố gắng biến cuộc đổ bộ của máy bay quân sự lên hòn đảo này trở thành động thái thường xuyên. PLA được cho là đã theo dõi toàn bộ quá trình bay và hạ cánh của máy bay Mỹ, vì hệ thống radar tiên tiến của máy bay cảnh báo sớm của PLA có thể tiến hành xác định chính xác và đánh giá rủi ro. Tiếp nối chuỗi động thái gây khó dễ cho Trung Quốc của Mỹ, câu chuyện không chỉ dừng lại trong những chính sách song phương, mà Mỹ còn loại trừ Trung Quốc ra khỏi bàn đàm phán quốc tế. Cụ thể, vào thứ Hai tuần tới ngày 19 tháng 7, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman sẽ thực hiện chuyến công du châu Á lần 2. Dự kiến bà sẽ ghé thăm Nhật Bản, Hàn Quốc và Mông Cổ. Không giống như các chính sách đối ngoại thường lệ và dự đoán từ báo giới, Trung Quốc đã tuyệt nhiên không có trong danh sách điểm đến của chuyến đi. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho biết, Thứ trưởng nước này cùng những người đồng cấp Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ tổ chức một cuộc họp chung để thảo luận một loạt nội dung quan trọng, trong đó có việc hợp tác giải quyết các vấn đề liên quan đến Triều Tiên, giảm thiểu tình trạng biến đổi khí hậu và tăng cường an ninh y tế toàn cầu. Không những vậy, bà Sherman cũng sẽ tổ chức thêm các cuộc đàm phán tại Seoul trước khi đến Ulaanbaatar để củng cố mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Mông Cổ và Hoa Kỳ. Tuy vậy, tuyệt nhiên Trung Quốc không góp mặt trong chuyến đi thứ hai đến châu Á của Thứ trưởng Ngoại giao Sherman. Theo Reuters, mối quan hệ giữa hai ông lớn đang rối như tơ và vô cùng căng thẳng. Có rất ít cuộc gặp trực tiếp giữa quan chức hai bên kể từ cuộc họp ngoại giao cấp cao đầu tiên dưới thời chính quyền ông Joe Biden hồi tháng 3 ở Alaska. Trong cuộc gặp này, phía Trung Quốc đã bày tỏ sự tức giận trước các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ. Thậm chí trước khi hai nước ngồi vào bàn đối ngoại hồi tháng 3, Washington đã có nhiều động thái trừng phạt Bắc Kinh như thu hồi giấy phép viễn thông của Trung Quốc, trát hầu tòa đối với nhiều công ty công nghệ thông tin của nước này vì lo ngại an ninh quốc gia. Có thể thấy chuyến công du lần này của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ là sự khẳng định cho cam kết của Hoa Kỳ trong việc hợp tác với các đồng minh và đối tác nhằm thúc đẩy hòa bình, an ninh và thịnh vượng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đồng thời phối hợp kiềm tỏa tham vọng của Trung Quốc, duy trì trật tự dựa trên luật pháp quốc tế. Trong một nỗ lực liên thủ khác với cộng đồng quốc tế để kiềm hãm Trung Quốc, phải kể đến cuộc gặp mới nhất giữa Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Thủ tướng Đức Angela Merkel diễn ra vào hôm thứ Năm ngày 15 tháng 7. Sau cuộc gặp, hai quốc gia đã nhất trí cùng đưa ra sự phản đối với sự bành trướng của Trung Quốc cũng như dự án đường ống dẫn dầu của Nga mà Washington kịch liệt lên án. Theo Reuters, cả hai nhà lãnh đạo đều cho biết họ sẽ bảo vệ các nguyên tắc dân chủ và các quy định quốc tế nếu như Trung Quốc hoặc bất kỳ quốc gia nào đang làm những động thái để phá hoại nó. Tuy vậy, với riêng câu chuyện Trung Quốc, Đức và Mỹ vẫn có sự bất đồng nhất định về quan điểm làm ăn với Trung Quốc, khi mà Berlin coi Bắc Kinh là đối tác thương mại quan trọng và ủng hộ thương mại với Trung Quốc. Về vấn đề đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 2 nối Nga với Đức đang được xây dựng, ông Biden lặp lại sự lo ngại của mình về dự án này và những tổn thất mà nó mang lại cho Ukraine sau khi hoàn thành. Tuy vậy, ông Biden cho biết ông và bà Merkel thống nhất quan điểm rằng Nga không nên sử dụng năng lượng như một vũ khí địa chính trị. Chúng tôi sát cánh cùng nhau và sẽ tiếp tục sát cánh để bảo vệ các đồng minh ở sườn đông của chúng tôi tại NATO trước sự xâm lược của Nga. Được biết, dự án Nord Stream 2 đã khiến ông Biden rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan khi vừa phải tránh mất lòng các đồng minh châu Âu như Đức, nhưng vẫn phải duy trì lập trường phản đối với Nga. Bà Merkel ghi nhận những khác biệt về quan điểm, nhưng nhấn mạnh những điểm thống nhất giữa hai nước. Bà nói, tất cả chúng ta đều có chung những giá trị, tất cả chúng ta đều có chung quyết tâm đối mặt với những thách thức của thời đại. Nguồn tin cho biết đây có thể là chuyến công du cuối cùng tới Nhà Trắng của nữ lãnh đạo Đức trước khi mãn nhiệm vào cuối năm nay. Theo John Amundsen, người từng là đại sứ Mỹ tại Đức dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama cho biết mối quan hệ Mỹ-Đức vẫn là không thể thiếu đối với Washington, do Đức đóng vai trò là nền kinh tế lớn nhất châu Âu và là đồng minh của NATO, cũng như tầm quan trọng của nước này với tư cách là người xây dựng cầu nối trong việc đối phó Nga, Trung Đông và Bắc Phi. Cũng liên quan đến Nga, trang tin TASS hôm 16 tháng 7 vừa đưa tin các tàu tác chiến chống tàu ngầm Onega và Naryanmar thuộc căn cứ hải quân Belomorskaya của hạm đội phương Bắc đã triển khai một cuộc tập trận tấn công bằng ngư lôi nhằm vào tàu ngầm của kẻ thù giả định tại Biển Trắng. Cơ quan báo chí cho biết trong cuộc tập trận của Nga ở Biển Trắng, tàu tuần dương hạng nặng chạy bằng năng lượng hạt nhân Dmitry Donskoy đã nhận nhiệm vụ mô phỏng tàu ngầm của đối phương. Biên đội các tàu chiến sẽ tìm kiếm đối thủ này nhờ vào các sonars trên bon và tiến hành bắn ngư lôi thực hành không mang đầu đạn vào các tàu ngầm phát hiện được. Sau khi cuộc diễn tập chiến đấu hoàn thành, các nhân viên của tàu thu hồi ngư lôi di chuyển chúng đến căn cứ hải quân.
Các tàu tác chiến chống tàu ngầm Onega và Narayana hỗ trợ huấn luyện chiến đấu cho các tàu mặt nước. Đây là một bài tập đặc thù của lực lượng đặc nhiệm Hải quân. Trước đó, Hải quân Nga đã tổ chức các cuộc nã pháo nhằm vào các mục tiêu trên biển và trên không, ném lựu đạn sâu vào các bãi tập chiến đấu của hạm đội phương Bắc ở Biển Trắng, đồng thời thực hành hỗ trợ chống tàu ngầm và phòng không cho một đoàn tàu dân sự. Trở lại với sự vụ ám sát tổng thống gây chấn động dư luận ở Haiti, bất chấp những lời cầu cứu của Thủ tướng lâm thời Haiti, hôm 15 tháng 7, Tổng thống Joe Biden cho biết Hoa Kỳ chưa có kế hoạch nào liên quan đến việc điều quân đội đến hỗ trợ lực lượng cảnh sát Haiti, ổn định tình hình an ninh tại quốc gia này. Trước đó, quyền Thủ tướng Haiti Claude Joseph đã kêu gọi chính quyền ông Joe Biden hỗ trợ lực lượng quân đội giúp nước này thắt chặt an ninh, bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng sau khi Tổng thống Jovenel Moïse bị ám sát. Tuy nhiên, trong một cuộc họp báo tại Nhà Trắng, ông Biden cho biết ý kiến đưa lực lượng Mỹ sang Haiti không nằm trong chương trình nghị sự ở thời điểm này. Washington chỉ cử thủy quân lục chiến đến bảo vệ Đại sứ quán Hoa Kỳ ở thủ đô Port-au-Prince để đảm bảo cơ quan đại diện ngoại giao của nước này được an toàn và hoạt động bình thường. Dù vậy, Hoa Kỳ vẫn tiếp tục hỗ trợ chính phủ Haiti điều tra vụ ám sát Tổng thống Moïse và việc một số lượng lớn cựu binh sĩ Colombia bị cáo buộc liên quan đến vụ án. Trước đó, Nhà Trắng đã điều các quan chức Cục Điều tra Liên bang FBI và Bộ An ninh Nội địa đến quốc gia Caribe để hỗ trợ điều tra, đồng thời cấp 5 triệu đô la Mỹ cho cảnh sát quốc gia Haiti PNH. Vụ ám sát Tổng thống Moïse đã đẩy đất nước nghèo nhất thế giới vốn đã khó khăn lại tiếp tục rơi vào hỗn loạn. Trong bối cảnh bạo lực băng đảng gia tăng, kinh tế đình trệ, hàng nghìn người dân đã phải di tản. Trong một thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden mới đây cho biết Hoa Kỳ sẵn sàng gửi vaccine đến Cuba nếu họ chắc chắn rằng một tổ chức quốc tế sẽ quản lý chúng. Thế nhưng ông không xem xét việc nới lỏng chính sách của Hoa Kỳ về việc gửi tiền về nước này. Reuters đưa tin hàng nghìn người Cuba hôm Chủ nhật 11 tháng 7 đã tổ chức các cuộc biểu tình chống chính phủ lớn nhất trong nhiều thập kỷ để phản đối cuộc khủng hoảng kinh tế gây ra tình trạng thiếu hụt hàng hóa cơ bản và mất điện. Người dân Cuba cũng phản đối cách chính phủ xử lý đại dịch coronavirus và hạn chế quyền tự do dân sự. Hàng chục nhà hoạt động đã bị giam giữ. Trước tình hình này, Tổng thống Joe Biden cho biết, tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để cung cấp một lượng vaccine đáng kể nếu trên thực tế tôi được đảm bảo một tổ chức quốc tế sẽ giúp phân phối những loại vaccine đó. Về vấn đề kiều hối chuyển về Cuba, ông Biden cho biết ông sẽ không tính đến điều đó ngay bây giờ. Theo Reuters, lượng kiều hối về Cuba được cho là vào khoảng 2 tỷ đến 3 tỷ đô la Mỹ hàng năm và là nguồn thu đô la Mỹ lớn thứ ba của Cuba sau ngành dịch vụ và du lịch. Ông Biden cũng cho biết Nhà Trắng đang xem xét liệu Hoa Kỳ có thể giúp người dân Cuba lấy lại quyền truy cập Internet hay không sau khi chính phủ Cuba bị cáo buộc là hạn chế quyền truy cập vào các nền tảng nhắn tin và truyền thông xã hội, bao gồm Facebook và WhatsApp của nhân dân trong bối cảnh các cuộc biểu tình bùng nổ. Trong một cuộc gọi riêng vào hôm thứ Năm, một quan chức cấp cao của chính quyền ông Biden cho biết Hoa Kỳ có các kế hoạch dự phòng và sự hiện diện mạnh mẽ ở eo biển Florida nếu họ phải đối mặt với bất kỳ dòng người di cư nào gia tăng chạy khỏi Cuba bằng đường biển đến Mỹ. Chuyển sang các thông tin liên quan đến đại dịch Covid-19. Thưa quý vị, trong quá trình truy tìm nguồn gốc coronavirus, Trung Quốc liên tục bị các quốc gia chĩa mũi dùi, cáo buộc Covid-19 là vũ khí sinh học mà phòng thí nghiệm Vũ Hán của nước này nuôi cấy. Trung Quốc sau đó phản đòn, cho rằng đó là âm mưu chính trị hóa của điều tra nguồn gốc Covid-19. Mới đây có 48 quốc gia đã gửi đơn cho WHO, bày tỏ quan điểm tương đồng với Bắc Kinh, phản đối các hành vi thao túng chính trị, đi ngược khoa học và bóp méo sự thật. 48 quốc gia đã gửi thư tới Tổ chức Y tế Thế giới WHO phản đối việc chính trị hóa cuộc điều tra về nguồn gốc của virus, kêu gọi tổ chức này hành động theo nghị quyết của Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA và thúc đẩy cuộc điều tra toàn cầu. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết điều này đã chứng minh cho công lý và sự công bằng. Kể từ năm ngoái, Trung Quốc đã 2 lần mời các chuyên gia của WHO tiến hành nghiên cứu truy xuất nguồn gốc của SARS-CoV-2 tại Trung Quốc. Vào đầu năm nay, các chuyên gia quốc tế từ 10 quốc gia, bao gồm Mỹ, Anh, Nhật Bản và Úc, đã thành lập một nhóm nghiên cứu cùng các chuyên gia Trung Quốc để thực hiện một cuộc điều tra kéo dài 28 ngày. Phía Trung Quốc nhiều lần nói rằng sự minh bạch và tinh thần hợp tác của Trung Quốc đã rõ ràng và được ghi nhận. Tuy nhiên, vẫn có một nhóm các quốc gia do Mỹ đứng đầu đã kỳ thị, dán nhãn và chính trị hóa nguồn gốc của dịch bệnh. Chính quyền các nước này còn không ngừng chỉ trích các cơ quan tình báo, phớt lờ kết quả nghiên cứu khoa học và tìm mọi cách vu khống Trung Quốc thiếu minh bạch và hợp tác. Trung Quốc đã tố cáo những hành động này làm gián đoạn nghiêm trọng sự hợp tác quốc tế trong nghiên cứu truy xuất nguồn gốc coronavirus, đồng thời tạo ra những khó khăn trở ngại lớn cho các quốc gia trong việc chống dịch và cứu người, đồng thời làm dấy lên sự bất mãn trong cộng đồng quốc tế.
Nguồn gốc virus SARS-CoV-2 có thể là chưa rõ từ đâu, nhưng sự hiện diện của chúng hiện tại là ở khắp nơi trên thế giới. Mới đây, thành phố Los Angeles, Mỹ vừa ban lệnh yêu cầu người dân đeo khẩu trang trở lại, dù đã được tiêm chủng đầy đủ hay không, trong bối cảnh số ca nhiễm tại đây lại gia tăng. Los Angeles là đô thị đầu tiên tại Mỹ áp dụng trở lại quy định bắt buộc đeo khẩu trang. Theo Axios, quận đông dân nhất ở Hoa Kỳ đã ghi nhận 1.537 trường hợp mắc COVID-19 mới, tăng 83% so với tuần trước. Trước tình hình số lượng ca nhiễm nCoV tăng nhanh, cũng như sự đe dọa từ các biến thể Delta, chính quyền đã yêu cầu người dân đeo khẩu trang khi ở trong không gian kín như cửa hàng, nhà hàng và nơi công sở. Quy định mới sẽ bắt đầu có hiệu lực từ 0 giờ ngày 18 tháng 7 theo giờ địa phương và áp dụng cho cả những người đã được tiêm chủng đầy đủ. Quan chức y tế quận Los Angeles, Muntu Davis cho biết hàng triệu người có thể bị lây nhiễm nếu không thực hiện biện pháp phòng ngừa ngay từ bây giờ. Ngoài ra, các quy định hạn chế nghiêm ngặt hơn nữa có thể được áp dụng nếu tình hình dịch bệnh tại đô thị này diễn biến phức tạp hơn. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một thông tin cảnh báo đáng lưu ý. Theo đó, một thương hiệu mỹ phẩm nổi tiếng và được rất nhiều người tin dùng là Neutrogena và Aveeno đã vừa bị phát hiện có chứa hợp chất gây ung thư trong sản phẩm kem chống nắng. Ngay sau đó, hãng Johnson & Johnson đang tự nguyện thu hồi 5 sản phẩm kem chống nắng dạng xịt của hai thương hiệu này. Trong lúc người Mỹ lần đầu được tận hưởng lại không gian ngoài trời tuyệt vời sau những ngày tháng bị kìm hãm vì dịch bệnh, thì một thông tin gây sốc vừa được công bố về sản phẩm kem chống nắng sẽ rất cần cho những chuyến du lịch biển. Theo đó, hãng Johnson & Johnson đã tự nguyện thu hồi 5 dòng sản phẩm kem chống nắng mang thương hiệu Neutrogena và Aveeno sau khi phát hiện có chứa chất gây ung thư. Cụ thể, hãng đã khuyên người tiêu dùng nên ngừng sử dụng 5 loại kem chống nắng dạng xịt của hãng và vứt bỏ chúng, bao gồm Neutrogena Beach Defense, Neutrogena Invisible Daily Defense, Neutrogena Ultra Sheer, Neutrogena Cool Dry Sport và Aveeno Protect Plus Refresh. Johnson & Johnson cho biết thử nghiệm nội bộ đã phát hiện mức benzen thấp trong một số mẫu, mặc dù nó không phải là một thành phần trong các sản phẩm kem chống nắng của hãng. Hóa chất đó có thể gây ung thư tùy thuộc vào nồng độ và mức độ tiếp xúc. Công ty cho biết họ đang điều tra nguyên nhân xuất hiện loại chất này trong sản phẩm và đang liên hệ với các cơ quan quản lý về việc thu hồi. Việc thu hồi là một đòn giáng mạnh vào gã khổng lồ sản phẩm tiêu dùng lâu đời. Trước đó, công ty đã phải đối mặt với hàng tỷ đô la các khoản lỗ và các khoản kiện từ tòa án, từ những sản phẩm bị thu hồi khác. Không chỉ vậy, vaccine một mũi của Johnson & Johnson chống lại COVID-19 không chỉ bị ảnh hưởng bởi các vấn đề sản xuất mà còn có liên quan đến hai tác dụng phụ rất hiếm gặp. Cổ phiếu của Johnson & Johnson đã giảm vào đầu phiên giao dịch ngày thứ Năm 15 tháng 7 vừa qua. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 17 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!